Nhắm đôi mắt lại, em đã thấy gì? Anh không nghĩ là tụi mình cùng chỉ đấy thì người ấy là và tờ giấy màu. Chẳng nhìn đến nhau cũng là vì người đến sau. Anh không phải là người tồi tệ, không phải chỉ đỡ bên em. Anh không thích xem ma nô lệ. Bộ phim mà em đang đóng nó cũng chỉ là tạm thời. Em cạnh ra những lý do, anh im lặng như cạn lời. Rồi tới ngày em bảo em đi, em bỏ hết. Em như thợ săn nhưng em bắn con thỏ chết. Mỗi ngày anh đều phải nghĩ là làm cách nào để gần nhau. Nhưng mà không, nó chỉ làm cho mình đau. Nhưng mà anh biết sẽ có những lúc mà không một lúc rồi thôi. Rồi cài dây cột nút vào, bước ra khỏi nhà chẳng suy nghĩ một chút nào. Cơn đau em đang gieo dắt nó đã thấm từng tế bào. Và rồi mình thấy đã có những lúc mình say, chỉ ngồi làm lì vì trái đất ta suy nghĩ tới ai. Và dù là từng ngày sĩ, đôi thì càng ngày vội xa. Mặc kệ chuyện tình vừa qua nên không kêu bóng đến nói điều gì. Và rồi mình thấy đã có những lúc mình say, chỉ ngồi làm lì vì trái đất ta suy nghĩ tới ai. Và dù là từng ngày sĩ, người thì càng ngày vội xa. Mặc kệ chuyện tình vừa qua nên không kêu bóng đến